Xin chào các bạn đã đến với channel của Nhã Yên. Thì trước khi bắt đầu, Yên gửi lời chào đến tất cả các bạn ha. Và nếu như mà bạn nào chưa biết thì ở channel này các bạn có thể tìm thấy những cái trải bài về tarot của Yên, cũng như là những cái chia sẻ của Yên trên cái hành trình thực hiện luật hấp dẫn, chữa lành nội tâm ở bên trong. Thì Yên mong các bạn sẽ đón nhận một cách rất là cởi mở ha, bởi vì tất cả đều là trải bài chung. Cũng như là những cái chia sẻ của Yên nó đều đến từ những cái trải nghiệm cá nhân, nên là nếu như mà thông điệp nào nó không có đúng với các bạn, hoặc nó không diễn ra trong cuộc sống của các bạn, thì các bạn hiểu đơn giản là đó không phải là thông điệp dành cho bạn ha. Yên rất là mong những cái video khác của Yên hoặc là những cái chia sẻ của Yên sẽ phù hợp với các bạn ở những cái video khác hoặc là những cái video sắp tới nha. Và nếu như mà bạn nào muốn liên hệ với Yên thì ở phần mô tả của video Yên có để một cái link, các bạn bấm vào đó sẽ có đầy đủ thông tin hết. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với trải bài của ngày hôm nay ha. Trải bài của ngày hôm nay thì sẽ là một cái trải bài về chuyện tình cảm. Nếu bạn nào mà đang có sự phân vân về một cái mối quan hệ nào đó, có nên mong chờ hay không, có nên mong đợi cái tình cảm này hay không, hoặc là tương lai của nó diễn ra như thế nào á, thì các bạn hãy nghĩ đến một cái đối tượng mà mình đang có cái mối quan hệ trong chuyện tình cảm và chọn cho mình một tụ bài nha. Ở đây thì để Yên sẽ thay đổi cái vị trí các lá bài này đi. Rồi các bạn hãy chọn ha, theo 3 tụ ở đây, thứ tự là 1, 2, 3. Chuyện tình cảm này có nên mong đợi hay không, hoặc là mối quan hệ này có nên mong chờ hay không. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu với tụ đầu tiên ha. Xin chào các bạn đã chọn cái tụ bài này để xem coi là cái chuyện tình cảm các bạn có nên mong đợi hay không ha. Ở đây á, Yên thấy rằng á, cái mối quan hệ này có rất là nhiều những cái mâu thuẫn ở trong mối quan hệ này. Và các bạn với cái người này, Yên thấy cái khả năng một á, là bạn hoặc cái người này đã có gia đình rồi, hoặc là đã có con riêng rồi, hoặc là có cái khía cạnh về hoàn cảnh gia đình đôi bên. Ví dụ gia đình bạn không phù hợp với cái gia đình bên kia, hoặc là về địa vị xã hội, hay là về quan điểm trong tín ngưỡng tôn giáo. Ở đây có một cái sự khác biệt rất là lớn, và cái sự khác biệt lớn này á, nó đem lại rất là nhiều những sự căng thẳng nè, rồi mâu thuẫn áp lực dành cho cả hai. Nên ở đây thật sự Yên thấy cái vấn đề á, là mâu thuẫn ở đôi bên này á, bạn có giải quyết được hay không, bạn có chấp nhận được những cái mâu thuẫn này hay không. Và nếu như trong cái quá trình mà hai bạn tiến đến với nhau sau này, ví dụ nên vợ nên chồng, hoặc là tiến thành một cái gia đình riêng với nhau, thì nếu những vấn đề hiện tại đang diễn ra, những mâu thuẫn đó, bạn chấp nhận được hay không. Ở đây Yên thấy rằng những gì mà bạn với cái người này đang phải trải qua về cái khía cạnh giữa gia đình với gia đình, hoặc là quan điểm tư tưởng tôn giáo, hay là con anh con em, hay là gia đình cũ gia đình mới, tùy theo mỗi bạn ở đây, thì đây là một vấn đề rất khó thay đổi. Cái khía cạnh khó thay đổi này á, nó nằm ở việc rằng là bạn cần chấp nhận nó như một phần của cái người mà bạn đang quen luôn. Kể cả sau này khi mà hai bạn tiến đến với nhau, thì cái sự mâu thuẫn này nó vẫn hiện hữu, và nó vẫn để lại khá là nhiều những cái áp lực dành cho bạn ở trong cái cuộc sống tương lai phía trước. Đây là cái điều mà bạn cần phải thật sự rõ ràng và rành mạch với chính bản thân của mình, là mình xem đó như là họ luôn, cái việc đó như là họ luôn. Mình đừng nghĩ rằng là mình bây giờ mình chấp nhận nha, rồi sau này mình sẽ thay đổi họ sau. Nếu như bạn nghĩ như vậy thì mối quan hệ này trong tương lai nó sẽ làm bạn rất là mệt mỏi, rất là nặng nề, và có thể dẫn đến những sự mâu thuẫn rất khó giải quyết. Và khi mà cái sự mâu thuẫn rất khó giải quyết đó, đôi khi chúng ta sẽ làm tổn thương lẫn nhau một cách rất là nặng nề luôn. Thì đây là điều mà bạn cần phải cân nhắc, thật sự rất là cân nhắc với mối quan hệ này. Khi mà bạn chấp nhận luôn là những gì mâu thuẫn trong hiện tại sẽ có thể tiếp tục duy trì trong tương lai, và mình coi đó như một phần của họ, thì lúc đó mà mình vẫn vui vẻ, mình vẫn cảm thấy hạnh phúc với tình yêu này, thì mình nên tiến tới, mình nên chấp nhận cam kết. Còn nếu như mình nghĩ rằng là nếu mà mình không thay đổi được họ, họ vẫn như hiện tại, mọi thứ vẫn như vậy, thì lúc đó thật sự bạn nên nghĩ đến chuyện
buông đi. Bởi vì ở đây Yên thấy rất nhiều lá nói về những gánh nặng, và những gánh nặng rất là mệt mỏi, thật sự vô cùng mệt mỏi. Và cái điều này nó sẽ ảnh hưởng rất lớn cho cái tương lai mối quan hệ giữa hai bạn. Bởi vì khi mà chúng ta không thật sự giải phóng được những cái khúc mắc ở trong lòng của mình á, mình không thật sự chấp nhận cái việc người đó là như vậy á, và mình mong chờ họ sẽ thay đổi. Nếu họ không thay đổi thì mình sẽ rất là bực bội, mình sẽ rất là khó chịu, và chính những cái điều khó chịu đó nó sẽ làm mối quan hệ ngày càng nặng nề hơn, và dẫn đến những cái lời nói, hành động, cách ứng xử gây tổn thương lớn cho đôi bên. Đôi khi chúng ta vì những cái cảm xúc là mình thôi, mình kệ, mình bỏ qua một chút thôi, mình kệ, mình ráng một chút rồi sau này sẽ ổn. Vì lỡ đặt trường hợp sau này không ổn thì sao? Thì mình có chấp nhận được không? Quan trọng là chúng ta ở bên cạnh một ai đó bền hay không á, là mình có cùng vượt qua được những cái khoảng thời gian khó khăn hoặc những cái khoảng thời gian bất ổn hay không. Chứ còn nếu như mà mối quan hệ nào nó cũng vui vẻ, nó cũng hạnh phúc thì đâu có còn ai nghĩ đến cái chuyện là sẽ chia tay hay sẽ đổ vỡ đâu, phải không ha? Vậy nên đó là cái việc mình có kề bên, mình có gắn bó với một ai đó hay không, là mình có chấp nhận được những cái khiếm khuyết của họ, mình có chấp nhận được những khoảng thời gian khó khăn sẽ xảy đến được hay không, mình vượt qua được hay không, mình vẫn cảm thấy hạnh phúc, vẫn cảm thấy thoải mái với những cái điều bất như ý đó, thì lúc đó mối quan hệ đó mới có thể bền vững được. Nên đây là một cái điều mà bạn cần phải cân nhắc và lưu ý thật là kỹ ở trong cái mối quan hệ này. Tình cảm này có đáng mong đợi hay không, thì Yên thấy nếu bạn vẫn tiếp tục duy trì những năng lượng này thì khả năng những năng lượng tiêu cực này vẫn sẽ nặng nề hơn ở trong giai đoạn tương lai. Chỉ trừ khi bạn chấp nhận thì đây mới là cái mối quan hệ mà bạn nên tiếp tục theo đuổi, hay bạn nên tiếp tục cam kết. Còn nếu như bạn không thể chấp nhận thì chẳng thà là nói rõ hết tất cả, và đôi bên sẽ có những cái quyết định hợp lý, kể cả là việc chúng ta sẽ buông nhau ra, bởi vì mình không chấp nhận được người đó, và đó là những vấn đề mà họ cũng không thể thay đổi được luôn, hoặc là họ chọn cái việc duy trì việc đó hơn là cái mối quan hệ với bạn đó, thì bạn phải cần suy nghĩ và đưa ra cái quyết định hợp lý ha. Đây là cái thông điệp mà nó mang tính chất để cho các bạn tham khảo. Nếu như nó thật sự tương ứng thì Yên mong là các bạn có thể cân nhắc về vấn đề này. Chúc cho các bạn sẽ đưa ra được những cái quyết định và lựa chọn phù hợp cho cái hành trình của các bạn, và giúp cho các bạn cảm thấy bình yên nhất, cảm thấy hạnh phúc nhất. Khi mà các bạn thoải mái với cả những điều bất như ý, những cái điều khó khăn, những cái điều mà mình không hài lòng á, thì lúc đó mình mới có thể đi lâu dài với nó được. Còn không thì sẽ rất là mệt mỏi, rất là nặng nề. Ok, Yên rất là muốn được nghe câu chuyện của các bạn cũng như cảm nhận các bạn về cái trải bài này. Hãy bình luận bên dưới cho Yên đọc với nha. Còn bây giờ Yên sẽ chuyển qua tụ tiếp theo ha. Xin chào các bạn đã chọn cái tụ bài này ha, để xem là cái mối quan hệ này có đáng trông đợi hay không. Rồi, Yên thấy rằng ở đây á, với những lá này thì cái mối quan hệ mà bạn đang nghĩ đến, đôi bên đều rất là trưởng thành. Cả hai bạn đều rất là trưởng thành, rất là hiểu chuyện luôn. Cả hai bạn có thể là gọi là có nhiều những cái trải nghiệm rồi, và rất là biết cách ý thức, rất là biết cách kiểm soát cảm xúc của mình, cũng như là nhận biết những điều tiêu cực đang diễn ra trong tâm trí của mình, để từ đó mình có thể điều chỉnh lại những hành động, những lời ăn tiếng nói, những cách cư xử phù hợp. Cả hai đều rất là tinh tế, nên thật sự đây là một mối quan hệ rất là tuyệt vời để cho hai bạn phát triển, đi một chặng đường dài với nhau. Chắc chắn là trên cái chặng hành trình của hai bạn á, nó đương nhiên nó cũng sẽ phải có những cái điều không vui, nó cũng có những sự tổn thương, nhưng với cái lá này nè thì các bạn thấy không, sau những cái sự tổn thương thì nó lại làm cho mình có thể phục hồi, có thể chữa lành, và có thể nghỉ ngơi, tìm về một cái gì đó bình yên trong tâm hồn của mình, rồi khi đó mình lại có đủ cái năng lượng để mình đi tiếp. Vậy nên á, đây thật sự là một cái mối quan hệ rất là lành mạnh luôn. Hai bạn bổ trợ cho nhau, hai bạn cùng nhìn ra cái sai của nhau, rồi tự nhìn ra cái sai của mình, và làm cho đôi bên phát triển trở nên rất là tốt. Trong cái khoảng thời gian sắp tới thì cả hai bạn ở trong mối quan hệ này sẽ giúp cho nhau rất là nhiều, và chính từ cái việc mà các bạn ý thức được
các bạn ý thức được cái sai của bản thân mình, kiểm soát được cảm xúc của mình, những cái nóng giận của mình hay những cái buồn bực của mình, thì nhờ cái điểm đó mà hai bạn á, sẽ gặt hái được nhiều những cái sự thuận lợi, gặt hái được nhiều những cái niềm vui ở trong cái mối quan hệ này. Chúc mừng các bạn nha. Đây thật sự là một cái mối quan hệ đơm hoa kết trái và đem lại những cái cung bậc cảm xúc ngọt ngào, và có sự quan tâm, thấu hiểu, chăm sóc, yêu thương nhau một cách rất là chừng mực, và có thể cho nhau những cái điều kiện, cho nhau những cái điều mà vô điều kiện á. Rất là một cái mối quan hệ rất là ổn định, rất là cân bằng. Chúc mừng các bạn. Với cái trải bài này thì Yên thấy là thật sự là không có cái gì để mà mình phải nói thêm nữa, mà chỉ mong là các bạn sẽ luôn duy trì được cái năng lượng cân bằng ở trong mình như thế này, luôn ý thức, luôn nhận biết được, giống như người ta hay gọi cái từ hiện giờ là tỉnh thức đó. Mình tỉnh thức tức là mình nhận ra, ví dụ mình bực bội, mình nhận ra mình bực bội, và khi mình nhận ra mình bực bội rồi, mình có thể kiểm soát được những cái lời nói bực bội của mình để làm cho câu chuyện nó nhẹ nhàng hơn, để xử lý cái sự bất đồng nó trở nên dễ chịu hơn, và cái người kia họ tiếp nhận cũng thoải mái hơn. Vậy nên á, các bạn luôn giữ được cái trạng thái tỉnh thức này thì các bạn sẽ có thể không chỉ mối quan hệ này đâu, mà những mối quan hệ khác, những sự kết nối khác, từ tình yêu cho đến tình bạn cho đến công việc, đều thuận lợi, đều mà đem lại những cái thăng hoa cho các bạn, những kết nối chất lượng mà các bạn sẽ có. Và cái điều đó nó đến từ chính cái sự nỗ lực của các bạn, nó đến từ chính cái việc mà các bạn biết quay về bên trong, biết cân bằng cảm xúc của mình. Chúc mừng các bạn, đây là một mối quan hệ rất đáng trông đợi, và đôi bên bổ trợ cho nhau, đôi bên thấu hiểu lẫn nhau, có thể gọi giống như là tri âm tri kỷ. Không chỉ là một người yêu đâu, mà còn là tri âm tri kỷ, một người có thể chia sẻ với mình tất cả mọi cung bậc cảm xúc, và còn giúp cho mình phát triển, giúp cho mình trở nên giỏi hơn. Trời ơi, Yên rất là muốn được nghe các bạn chia sẻ về cái đối tượng này. Đây là một cái điều rất là tuyệt vời, mà thật ra chúng ta trong cái hành trình cuộc sống này, kiếp sống này, mà chúng ta có được một người bạn hay một người đi với mình như thế này đó, đã là rất là may mắn rồi. Người đó là ai, người đó như thế nào thì các bạn hãy bình luận bên dưới cho Yên biết với nha. Còn bây giờ thì Yên sẽ chuyển qua tụ tiếp theo, bởi vì cái thông điệp ở tụ này nó đã quá đầy đủ rồi. Chúc mừng các bạn một lần nữa. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài này ha, để xem coi là cái tình cảm này, mối quan hệ này có nên mong đợi hay không. Rồi, Yên thấy rằng ở đây nè, không biết những bạn chọn cái tụ này thì Yên thấy là một trong hai bạn ha, có những vấn đề gây ra tổn thương cho người còn lại, có thể liên quan đến việc lừa dối nhau, có người thứ ba phản bội nhau, hoặc là Yên thấy nó thiên về cái việc đó nhiều. Nên bạn nào thật sự tương thích với cái năng lượng này thì các bạn hãy xem tiếp nha. Còn nếu không thì có thể các bạn phải chọn tụi khác đó. Tại vì ở đây Yên thấy nè, với hai cái lá này thật sự nó làm cho Yên có cảm giác rằng là một trong hai bạn có cái vấn đề về người thứ ba, có cái vấn đề không thành thật với nhau, lừa dối nhau, và làm cho cái người còn lại có cảm giác là bị phản bội. Thì ở đây Yên thấy cái năng lượng của cái sự áy náy, của cái sự tội lỗi rất là nhiều. Và chính cái năng lượng áy náy, tội lỗi này, nó làm cho mối quan hệ này trở nên nặng nề hơn. Tuy nhiên nhờ vào cái sự áy náy, cảm thấy mình có lỗi, thì phần nào nó giúp cho mối quan hệ của hai bạn có tương lai để phát triển tiếp. Ví dụ như một ai đó mà họ làm sai, họ không cảm nhận thấy là điều đó là mình sai, kể cả việc mình lừa dối người yêu của mình có một mối quan hệ khác, mình có một người thứ ba, và mình giấu giếm cái chuyện đó luôn, và khi mình bị phát hiện ra mình vẫn cảm thấy mình là đúng, cái đó mới đáng sợ nha. Nhưng khi mà mình giấu giếm, mình sai, mình phản bội, mình bị phát hiện và mình thật sự nhận ra mình sai thật, và cái cảm giác áy náy á, nó giống như là trong tôn giáo người ta hay gọi là sám hối, ăn năn sám hối đó các bạn. Quan trọng rằng là cái người đó họ thành tâm cho cái sự sám hối của họ hay không, họ thành tâm hối lỗi hay không, và họ có cam kết sửa cái lỗi của họ hay không. Đó mới là điều quan trọng. Nên á,
chính khi mà người ta nhận ra được cái lỗi sai của mình rồi, và người ta cam kết sẽ không thực hiện lỗi sai đó nữa, cam kết xây dựng một cuộc sống tốt đẹp hơn và bù đắp cho những cái lỗi lầm họ đã gây ra, thì có thể bạn nên cân nhắc cho việc tha thứ cho cái người này. Còn nếu như đối tượng làm ra lỗi này là về phía bạn, thì ở đây á, Yên không chắc là cái người kia họ tha thứ hay không, tại vì Yên không nhìn thấy cái lá bài nói về việc đấy. Nhưng mà có một lá bài nói về cái việc là các bạn nếu đã nhận ra được mình là sai thì nên cho mình những cái nguyên tắc để mà sau này á, mình sẽ luôn đứng vững trước những cám dỗ, mình sẽ luôn đứng vững trước những điều mà làm cho mình bị lung lay và mình sẽ bị phạm lỗi một lần nữa. Hãy luôn có những nguyên tắc, hãy luôn có những cái cam kết để giúp cho mình đứng vững, dù ngoài kia cám dỗ ra sao, quyến rũ ra sao, mình cũng sẽ không bị lay động, mình cũng sẽ không bị mắc phải những lỗi lầm đó. Thì từ đó các bạn mới có được sự cân bằng. Và khi các bạn có được sự cân bằng này rồi á, thì dù cái người hiện tại họ không tha thứ cho các bạn, họ không bỏ qua cho các bạn, thì vẫn mở ra cho các bạn rất là nhiều những cái cơ hội khác để có được những mối quan hệ tốt đẹp hơn. Còn nếu như bạn là người mà có khả năng đưa ra sự lựa chọn tha thứ hay không tha thứ, thì đây cũng là một cái thông điệp mà bạn nên cân nhắc, rằng là Yên đã thấy người này có sự hối lỗi, và bạn có còn cảm thấy là nên cho họ cơ hội hay không, bạn có còn cảm thấy là đây là người mà bạn muốn đi cùng hay không. Nếu bạn vẫn còn có tình cảm với họ, bạn vẫn còn muốn đồng hành với họ, thì hãy thử xem, cho họ một cơ hội. Bởi vì khi họ áy náy và họ có sự thiết lập về những nguyên tắc cho bản thân để tránh phạm lỗi sau này, thì chúng ta cũng nên có sự tha thứ. Đồng thời là chúng ta cũng làm cho bản thân mình cảm thấy dễ chịu hơn và có một cơ hội cho hạnh phúc một lần nữa. Nếu như mà các bạn nhận ra rằng là mình không muốn đi cùng họ nữa cũng không sao cả, cơ hội dành cho các bạn trong chuyện tình cảm sắp tới cũng rất là nhiều, ok. Nên là dù là ở hướng nào, bởi vì đây là một cái trải bài về tình cảm thì nó sẽ hai chiều, các bạn hãy chọn cái chiều phù hợp cho các bạn ha. Còn Yên thì sẽ đưa thông điệp cho cả hai chiều để cho các bạn cân nhắc về cái thông điệp mà các bạn lựa chọn. Dù rằng ở trường hợp nào thì cái cơ hội mở ra cho các bạn về một mối quan hệ cam kết lâu dài bền vững, dù là đối tượng nào, cũng sẽ luôn rộng mở, luôn nhiều cơ hội và đem đến cho các bạn những trải nghiệm thăng hoa thật sự. Khi mà các bạn chịu tha thứ cho mình, chịu tha thứ cho người, và mở lòng bao dung khi nhận ra được họ đã hối lỗi, và nếu mình là người có lỗi cũng hãy dám mạnh dạn tha thứ cho mình, và chấp nhận mình sẽ có những cơ hội khác để làm lại, và cam kết với bản thân mình là sẽ không mắc phải sai lầm đó nữa. Rồi, đó là thông điệp ở đây dành cho các bạn. Cái tình cảm này đáng mong đợi hay không? Thì nếu mà bạn ở khía cạnh là người là cái người mà có quyền tha thứ hoặc không tha thứ, thì tình cảm này vẫn có thể mong đợi được, bởi vì người này đã hối lỗi ha. Còn nếu như mà bạn ở cái khía cạnh là người có lỗi, thì cái tình cảm này nó vẫn sẽ có cơ hội, nhưng vẫn tùy thuộc theo người kia họ có còn muốn tha thứ cho các bạn hay không. Tuy nhiên cái sự mong đợi nó cũng có thể nằm ở một cái đối tượng khác. Cơ hội các bạn không dừng lại khi mà đã có sự tha thứ cho bản thân mình, hối lỗi với chính bản thân mình rồi. Thông điệp ở đây là khép lại. Yên mong là sẽ nghe được cái câu chuyện các bạn, cũng như là cái chia sẻ các bạn về cái trải bài này ha. Hãy bình luận bên dưới cho Yên đọc với. Còn bây giờ thì cảm ơn các bạn đã xem cái trải bài này. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại nha. Bye bye.